Xin chào mọi người, mình là Chin Chin đây. Thì hôm nay là Giáng sinh rồi. Mình xin chúc mọi người có một đêm Giáng sinh thật là vui vẻ, hạnh phúc bên gia đình và bạn bè nha. Giáng sinh đó thì mình thấy bên nước ngoài người ta hay ăn gà tây á, mà con gà lớn nướng á, nhưng mà ở đây mình không tìm thấy được, cho nên là mình đã quyết định order 3 con gà nướng mà gà Việt Nam bình thường á về ăn. Thì một con này như cỡ khoảng 1 ký tới 1 ký 2 á, nên mình đã mua tới 3 con. Bây giờ cùng ăn với mình nha. Thì không biết Giáng sinh thì mọi người có đi đâu không mọi người? Mình là chắc là chỉ có ở nhà và ăn thôi. Giờ mình sẽ ăn thử ha. Gà này mùi rất là thơm. Ngon lắm. Nó có ướp mùi như mùi của ngũ vị hương như có cả như mùi sả nữa, ớt, rất là đậm đà. Ngon á. Cái đùi tiếp theo nè, chấm cái muối ớt xanh này của nó rất là ngon á, cay ngọt ngọt. Cho mọi người coi, không biết cái muối này là người ta mua hay là tự làm ta. Chấm lên. Thơm ghê á. Hình như là cái này là muối này là xay với ớt hiểm đúng không? Nó màu xanh là ớt xanh, ớt hiểm á, cho nên nó cay cay thơm thơm á. Mà không biết là mọi người thích ăn phần nào nhất của con gà. Mình thích ăn phần đùi với cánh nhất. Tại đùi á, nó đều thịt nhưng mà nó cũng có da nữa nên ăn á, nó vừa béo béo mà không bị khô như là phần ức với cánh gà này. Mới ăn cánh gà lắm luôn á.
một phần cánh nè. Cánh thì nó nhiều da hơn. Mình là thích ăn đạo da. Ăn gà thích ăn da. Còn ăn thịt heo thích ăn mỡ. Cá mình thích ăn mỡ nữa. Nhưng mà mình thích ăn cái gì béo béo á mọi người. Ăn nó đã đâu á. Còn thịt không thì nó hơi, đối với mình là nó hơi bị khô. Đó, với phần này nè, trời ơi. Coi da gà nè. Ngon. Anh nào ăn gà mình cũng chanh ăn cái phần da chứ. Nhưng mà sao á, ăn gà nướng là phải ăn lấy rau thơm rồi ta. Không biết luôn. Dưa leo à. Ngon. Mình thấy á, ăn cái gì á, cái nước chấm cũng rất là quan trọng luôn á mọi người. Nhiều khi món ăn á ngon mà cái nước chấm không ngon á, tự nhiên là cái món ăn nó giảm đi cái độ ngon của nó. Mà ví dụ như là thịt luộc thôi mà cái nước mắm ngon, cái nước chấm ngon hay là ngon á là tự nhiên thấy cái món thịt nó ngon. Ưng rồi á, ưng cái quán này á, nước mắm ngon. Wow. Bình thường mà có cái mâm này ở nhà á, ăn xong mà vừa ăn vừa coi phim là ngon bá cháy luôn á.
Mấy phần này phần này phần gì? Phần đùi nè. Chứ mấy phần ức á, cái thịt á, nó nhiều thịt quá cho nên ăn nó hơi bị khô á. Hến gà nè. Phần yêu thích của mình. Không biết hôm nay có ăn hết được 3 con không ta? Đây cũng là lần đầu tiên mình ăn một lúc mà nhiều gà tới vậy á mọi người. Để chọn phần nào có da ăn trước cho ngon. Mà ngoài mọi người ăn gà, mọi người có ăn phao câu với lại đậu không? Mình không ăn được hai phần đó. Giờ con gà sợ quá, mình để qua bên nha. Sao thấy ăn hoài không có hết cái dĩa sao?
Sợ ăn không hết quá. Thấy no rồi á. Gọi nhìn mấy con thịt này ngán quá nè. Bây giờ nhìn thấy con thịt nhiều cái miếng mà nhiều thịt thấy ngán ghê. Thôi mình lựa miếng làm quá da mình ăn thôi nha. Mỏi miệng quá. No nữa. Giờ sao? Giờ sao ta? Thôi ăn không nổi nữa. Ăn cái này mấy cục thịt này xào thịt mà ăn khô lắm. Wow. Mà phải công nhận ở cái chỗ này nướng thịt ngon này mọi người. Tuy cái phần thịt này nó hơi khô một chút thôi nhưng mà cái gia vị nó rất là ngon. Được á. May. Cuối cùng tuy hôm nay mình đã không ăn được hết 3 con nhưng mà cũng được 2,8 con, 2,7 con đúng không? Đó, cũng rất là tự hào vì mình đã ăn được nhiều tới như vậy. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại mọi người. Chúc mọi người có một đêm Giáng sinh thật là vui vẻ và hạnh phúc bên gia đình và bạn bè nha. Bye bye.